ngoài kia này. Ra bảo từ ấy là cái việc của tao, việc của mày nhặt ba cái vớ mà. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong kênh YouTube của mình nha. Ngày hôm nay hai anh em chúng tôi lại đi nhận được một cái công trình mới. Công trình này là của nhà dân các bạn ạ. Thì ở đây là một cái nhà cổ. Nhà cổ ngày xưa thì họ lập bằng máy danh ấy, và nó có những cái kèo, những cái gỗ rất là nhiều. Đây, sau khi mình phá xong thì ở đây thì họ thông thường là họ nhặt đấy, thì họ phá đi, họ nhặt, nhưng mà ở đây mình thì họ không nhặt nên là mình phá trong. Mà ở đây là vậy này, thì nhà này mình đang xúc nhận vận chuyển đi là tổng cộng là 5 triệu các bạn ạ. Đấy, 5 triệu cái nhà này. Tại vì ở đây các bạn ạ, thì thông thường ấy nhiều khi là các bạn có hỏi sao đắt. Thông thường ấy là tại vì cái nhà này ấy là như nhà khác là họ phải dỡ những cái mái ngói này, rồi dỡ những cái gỗ ghiếc đi, nhưng ở đây họ không dỡ, họ để ngang bừa bộn như thế này, nên là mình xúc đi, thứ nhất là xúc lên ô tô nó cũng rất là khó, cái thứ hai nữa là không có chỗ để mà đổ đi. Tại vì đổ đi những cái gạch, cái ngói và những cái gỗ này rất là khó xúc và hầu như không có chỗ đổ đi. Chạm thì các bạn có chỗ đổ đi, nhưng mà cái về phần mà gỗ như vậy thì đổ đi rất là khó, hầu như là không có chỗ đổ này, mà không đổ đi được. Nhưng mà không đổ đi được vậy thì nó rất là tốn. Chính vì vậy phá được những cái nhà như thế này thì hầu như là nhận là rất là tốn kém. Đây các bạn thấy không, nhà này thì đây là hai nhà mới xây này, còn cái nhà giữa này là nhà cổ mình mới phá xong. Ở đây thì gồm 1.000 bạn, có 1.000. Đây rất là 1.000 gỗ ghép đây, dọn toàn bộ những cái chỗ này để sau này họ đào một cái móng, họ xây một cái nhà mới. Đây 1.000 đây, gỗ ghép ra. Thì ở đây là ô tô đằng kia thì xúc là theo kiểu là chạy, họ chạy theo chuyến thôi, nhưng mà những con kia là nó mở được được, nếu không mở được thì không đổ được đâu. Đấy, thì ở đây nhận theo kiểu nhận khoán chứ mình không đi làm sao, nên là mình nhận khoảng 5 triệu chỗ này để đi làm đâu. Đây các bạn có thể từ những cái này là những cái viên gạch từ thời xưa này. Đây những cái viên gạch bát đấy, bát này to ấy. Đấy, bát này to xúc ở trên đấy. Đây xe thì địa hình ở đây thì nó cũng khá là rộng, có mỗi cái góc ngoài kia thì nó hơi chật tí. Ở bên này thì gồm có các cây, chỗ này là cái cây xoài này, rồi cây bưởi và ba cây mọc, cây hoa quý của họ, nên là mình làm cẩn thận cái trường hợp là va phải gãy của họ. Đây, cái con này là con Komatsu PC58OS này, thì con này cần thuận của con này đang bị bị chập chạm điện ấy, nó không mở ra được, nên là các bạn thấy không, nhìn nó cong cực kỳ, cái bình thường nó thẳng hơn nhưng mà nó cong. Đây thì các bác đang dọn tất cả những cái nhà thì nhà cổ mà ngày xưa, với lại nhà này họ lâu họ không ở nên là họ chất đầy đồ ở đây này, bát rất là son chảo các thứ đầy đủ luôn. Đấy, rất là nhiều bát đĩa son chảo nên là rất là vướng, cực kỳ vướng luôn. Xúc khó, cái giống về xúc đất này là cái xúc gỗ này thì mình cần phải xúc khéo lựa tí. Đấy, trường hợp là xúc là cái gỗ này nó vào đầy máy các bạn ạ, tránh trường hợp nó vào đầy máy. Tại vì cái giống này á, xúc nó rất là khó xúc nó vào gầu nó toàn đi trượt ra ngoài thôi, xúc toàn trượt ra ngoài. Còn bình thường thì như gạch đá thì mình xúc tí xong, nhưng mà cái gỗ này hay bị trượt lắm. Ở đây thì các bác ấy nhận là đi đổ, nhưng mà đổ này thì khó đổ lắm. Ở đây thì chỉ có 2 con xe chạy thôi. Đây là nhà cây, 2 con chạy. Đấy. Còn cái dòng Comat này thì con 58 này mình thấy nó làm khá là chậm, quay kia nó không có được nhanh, nó khá là chậm. Đây thì họ đang tiếp tục là dọn để đổ mới những cái căn nhà cũ đi, họ lại tiếp tục là san chạc các thứ để vào đây cho nó phù hợp với nhu cầu này. Đây những cái thanh gỗ các bạn thấy không, những cái thanh gỗ như vừa xong là những thanh gỗ cổ đấy, và những thanh cổ ngày xưa nhưng mà bây giờ họ không dùng nữa thì mình phải phá đi. Như căn nhà hôm trước mình phá này là họ hầu như là họ giữ mái giữ móc hết, nhưng mà nhà này thì họ hầu như không dỡ, họ chủ yếu là
cho máy phá hết, còn bao nhiêu họ nhặt được bao nhiêu nhặt, mà lắm lúc xúc vào những cái đồ cổ ấy. Đây các bạn, những cái long lân quy phụng các thứ đây này khá là nhiều và đẹp vậy, nhưng mà họ không lấy để dùng. Đấy, thì ở đây thì họ dọn vào hết trong này này, họ dọn hết vào trong này, nhưng mà mình xúc thì mình xúc từ ngoài trước, ở ngoài xong rồi đi vào trong này mình xúc. Cho đại ca ra nhặt. Không phải là tất cả những là không cái này nó toàn cái này thì thôi có. Cho ông xúc thoải mái mà, để cứ xúc đấy không là làm một cái đường vào là thoải mái. Cái chuồng, những cái chuồng kia phá luôn gì. Gạt sạch, có nghĩa là gạt. Rồi sẽ xúc được hết cho anh, nhưng mà cái quan trọng là cái kia hồi nãy ông chú lại bảo giữ lại. Đấy, cái chuồng phá hết đúng không? Đấy vậy dọn cho nó gọn luôn. Có cái chuồng đẹp quá rồi giữ lại. Thôi để phá đi cũng được. Đấy, nó gỗ ghiếc ở đây thì đúng ra là mình hôm qua mình phá xong là mình phải nhặt gỗ trước ấy để nó đỡ lồng sổng hơn. Đúng rồi, không nhặt được nữa. Đúng rồi, ngọ bẹp không dám. Có mấy cái ống thì anh có lấy không cả? Nước cái sao? Đấy. Ông ơi, cho cái ống nước. Đấy anh ra nhặt đi. Đấy, có mấy cái ống nước đấy mang về dùng được, cái vứt đi nó phí đi. Đấy, sau đây là rất nhiều anh em ở đây, người thì bảo giữ lại cái chuồng này, người thì bảo không giữ. Đấy, bỏ hết. Cuối cùng bây giờ lại bảo bỏ hết. Bây giờ thì xe đang vào, xe ở đây đang vào đây thì họ sẽ xúc nốt những cái này để chuyển đi. Kinh quá. Chả có vấn đề gì hết, mày xúc làm việc. Tí là tôi ông để vứt ra ngoài thôi. Rơm tôi lấy tí một. Tôi trả cả lấy cái gì. Đấy. Đây các bạn này, ở đây địa hình quay nó hơi chật hẹp một tí. Coi ơi, đi vòng này cầm mấy bao rơm về nhà. Địa hình nó hơi chật hẹp chút xíu. Đây. Cần lấy cái rơm. Không phải mua Rồi cũng được. Rồi thì lốt xe này đi cho giải lao tí, cả để cao hết cái này ra. Đấy, giải lao tí cao hết này ra. cao ra để tôi nhận cái lần bẩn kia tôi vứt ra ngoài không hiểu à. Không ở đây kéo đâu mà quạt này không đây này. Đây tôi quạt mới là tôi tí là tôi cào hết. Đấy, thì ở đây dọn những cái này chặt rất là nhiều, rất là nhiều gỗ. Thế bây giờ dọn từ ngoài ra được cái đống kia có một đống gỗ viết này. Như là gỗ là nhiều. Thật ra xúc xe ở đây thì mình phải nhận khoán thì mình phải dặn hết những cái gỗ nhỏ ra, không xúc xe vào những cái này nó lỏng xổng lắm. Một xe thì chả được bao nhiêu đâu, một xe thì chả được bao nhiêu đất đâu, chủ yếu là que cái lỏng xổng nên nó rất là nhiều. Đấy, quay thì hơi hướng anh về né cây người ta. Anh thì tí nữa thằng bộ nó đến bây giờ dọn với thằng bộ thằng biết là đâu nhưng dọn ông chả dọn cái nào lấy thì ông lấy cái nào lấy. Quay cái đây hơi hướng thì cây của người ta thì mấy cây kia cây bưởi nhân cao hoa cây mọc cây mọc đây người ta đang tập trung để thu dọn những cái này vào. Cái nền này chắc hạ xuống rồi thì cứ cho ảo sâu xuống, thêm một tí thôi làm đâu. Đây, đây.
Tao bảo mình tốt thế này chứ không có nghiệp của tao. Tao thì múc vào đây rồi. Múc vào đâu? Việc mình đi để. Rồi những cái này gỗ hết thì mình dọn hết một lượt đi cho nó sạch luôn. Không làm thì thôi, cho nó sạch cái này nè. Ông ta này nó thôi, chất quanh nhà. Của tao này, đây là của tao thiếu cốt. Ông làm hay không làm đi, nó không đâu. Đây, đây dọn hết cái này các bạn này. Đây, những đống ngổn ngang này. Đấy, 2 ngổn ngang luôn, làm rất là khó khăn, quá ngổn ngang, đồng đúc đây này. Hầu như những cái nhà cổ giống như kiểu nhà mình ngày xưa ấy thì mình tích trữ những cái đồ mình hay cất ở trong cái nhà vào ấy, nhưng mà sau một thời gian mình không sử dụng bây giờ phá đi rất là nhiều đồ. Rồi cứ để đây là tí nữa ra là cào hết ở đây luôn. Rồi cào hết ở đây luôn. Cái đầu óc sao nó thối ra nó thế. Nhặt cái gì mới sạch mới ra thôi. Sao mà để nó cào tất từ đây ra ngoài kia không sạch. Ra bảo từ ấy là cái việc của tao, việc của mày nhặt ba cái vớ mà. Ôi không, cái này không phải dọn đâu, để máy vào nó cào luôn. Máy nó cào hết từ đây ra cào trơ lại cái này thôi. Cái bẩn cái này. Cào cái dọn cái bẩn. Đi dọn đi là cái cạnh mới. Đấy, có người thì giữ lại, có người thì đòi xúc đi các bạn ạ. Đấy, nói chung là mỗi người một ý. Đấy, nhưng mà thôi mình họ chỉ sao làm vậy. Xúc cũng chả bao nhiêu nữa là xong là nghỉ thôi. Ở đây thì chúng tôi đang tiến hành xúc một số những cái xe này. Thì những cái san gạt ở đây rất là nhiều các bạn rộng ạ. Thì hồi nãy phá từ tận chỗ con máy kia sang tận bên này các bạn đấy. Đấy, cái mặt hàng này thì có thể làm cả ngày mới xong cơ. Đấy, ngày mới xong. Đấy. Đấy, xúc lên những con ô tô kia thì đấy, ô tô lại tiếp tục còn những con khác về. Ở đây thì do đổ cự ly gần nên là chỉ có 2 con xúc thôi các bạn ạ. Mà 2 con chạy thôi, còn máy mình chỉ có mình xúc. Thì xúc cái này hôm trước là may tưới nước và không bị bụi lắm. Đấy, nên nhiều khi nhận những công việc này thì cũng khá là vất vả các bạn. Nhìn rất là rõ. Đấy, khá là cãi nhau về cái đang có người thì giữ lại gỗ, người giữ lại hiếc, nhưng mà mình đấy. Nhà này cũng rất là rộng bạn ạ, nhà họ là làm trồng cây trồng cối. Ở đây thì sau khi dọn hết cái phần ngoài kia thì thì phải lấy được những cái đường để cho máy đi vào để cào hết những cái góc này ra. Góc ra là ra ngoài xúc cho nó dễ, và nó toàn là gỗ mà ra tận ngoài xúc cho nó dễ, nó thoải mái hơn là xúc ở trong này các bạn này. Đấy, chính vì vậy là đây là chúng tôi anh em là đang dọn để cho nó sạch sẽ để tí nữa máy vào cào này. Thì ở đây chắc là làm tầm một ngày, một ca mới xong đấy, chứ một ngày không xong được đâu. Về xe sẽ còn đi đổ, các bạn nó xúc cái gỗ này nó lỏng xỏng nó lâu này. Đấy. Đấy, thì xúc đã được một nửa nhà rồi các bạn này, xúc được một nửa nhà rồi, còn đây một nửa nữa là xong. Ok, thì video của mình xin được phép kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nhớ dành tặng cho mình like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Tôi và hai anh em chúng tôi sẽ bắt tay vào để làm nhanh để chuyển máy đi làm công trình khác này. Chúng tôi sẽ tranh thủ xúc và để nghỉ ngơi và đến chiều xúc nốt để ứng tiền rồi đi về. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Xin chào mọi người nha. Đây các bạn nhá. Đây là cái mặt bằng mà mình đã dọn sạch sẽ này, tất toàn bộ những cái chạc này, rồi những cây củi này, những cái rác, những cái đồ gỗ các kiểu đã này. Đây, toàn bộ đã xong hết rồi các bạn này. Rất sạch sẽ và đẹp các bạn này. Quá đẹp nha. Ok. Video của mình kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nhớ dành tặng cho mình like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Xin chào, gặp lại mọi người ở các video tiếp theo. Đấy, sạch này, chống hết rồi.